Ça va? Hier, vous avez appris quand même pas mal de choses ou pas? Các anh chị khỏe không? Hôm qua mình có học có làm gì không? Voilà, donc on a vu un petit peu de tout ce qui était avec le docteur Moulian, tout ce qui était les guides la chirurgie, nous, on a regardé ensemble en fait comment mieux apprécier ces patients au niveau des traitements, encore comment on peut améliorer en fait l'état général de nos patients. Thì cùng với hai thầy đã cung cấp cho mình những cái kiến thức để làm sao mình tiếp cận và mình điều trị tốt nhất cho bệnh nhân lên. Donc aujourd'hui, on va rentrer un petit peu dans le vif du sujet. Hôm nay thầy sẽ đề cập đến một chủ đề khác. Et d'abord, en fait, je vais vous faire un résumé, on va dire, des dernières reconstructions au niveau du profil d'émergence en diabète. Thì hôm nay thầy sẽ nói về những cái quan điểm mới nhất, cập nhật nhất về cái dạng phục hình, có nghĩa là những cái profil là cái dạng mặt bên trong implant. Voilà. Donc, on le sait, en fait, notre profil d'émergence sur le bord naturel, il se trouve entre le sulcus et donc jusqu'à l'environnement du cœur. Thì đối với trong tự nhiên, Sur une dent prothétique implante portée, il est tout autre. C'est-à-dire qu'il va du col de l'implant jusqu'à la même zone supérieure de l'environnement du cœur, jusqu'à la section cervicale de l'implant prothétique. Plus fort. Donc, en fait, une couronne prothétique sur un plan, c'est complètement différent parce que si vous regardez, là, nous avions en fait une petite section en fait, à gérer. Ici, on doit aller jusqu'au col en fait, de l'implant. Thì cái vùng cổ đông ở trong tự nhiên á, thì nó có một khoảng ngắn thôi, nhưng mà ở trong phục hình cái mão và trên phục hình trên implant á, thì cái vùng cổ răng nó là một cái vùng rộng hơn. Et donc, la région où l'on va le plus travailler, ça va être sur le berceau gingival. Thì cái vùng mà mình cần phải can thiệp nhiều nhất, mình sửa soạn nhiều nhất đó là cái vùng nướu, gọi là cái bệ nướu. Ce berceau gingival, on va le retrouver du col de l'implant jusqu'à la limite marginale de la gencive. Ở vùng này chúng ta sẽ có một cái nôi từ cổ implant cho tới cái phần cổ của răng. Et ce berceau gingival a une importance qui est énorme. Il va nous servir à gérer les tissus mous périimplantaires. Thì để mà tạo được cái vùng loe của nướu này á, thì chúng ta sẽ phải có những cái can thiệp gì? Thứ nhất là chúng ta có thể ghép các cái mô mềm. Ces tissus mous vont être très différents qu'autour d'une dent naturelle. Vùng này thì khác giữa implant và răng thật. Il nous faut ces tissus mous pour avoir une bonne barrière biologique. Nó phải trở thành một cái hàng rào sinh học. Et la gestion de ce profil au niveau du berceau gingival va structurer l'architecture gingivale. Thì cái vùng này nó phải có một cái hình thể của nướu, một cái hình thể cấu trúc của nướu tạo ra cái độ lơ ở vùng cổ răng. Donc, quand nous faisons une couronne prothétique sur un plan, il faut avoir bien notion qu'elle va servir à organiser tout l'environnement autour de l'implant. Thì đối với mô mềm á, chúng ta phải làm sao để mà có được cái phần mô mềm độ lê của nướu đúng xung quanh implant, quanh cái phục hình trên implant. Ici, on va distinguer trois zones. Ở đây chúng ta phải phân biệt được ba vùng. La première, ça va être la zone supragingivale, en bleu. Thứ nhất là vùng gần nướu. Qui est ce que l'on va voir en bouche
le premier millimètre qui va être au-dessus de nos tissus mous. Đây là cái vùng 1 mm từ cái viền nướu trở lên thân răng. Ensuite, le profil critique. Và tiếp theo là cái vùng gọi là cái vùng mặt bên, Qui lui va représenter le premier millimètre sous-gingival. đây là cái vùng 1 mm đầu tiên dưới nướu. Donc c'est une zone, le profil critique, qui va être essentiellement au niveau de l'épithélium sulculaire. Nó là cái vùng mà nằm ở cái phần niêm mạc của nướu. C'est lui qui va vous donner les festons. Nó tạo ra cái gai nướu. Et enfin, le profil subcritique, où là, où nous allons organiser tout ce qui va être tissu conjonctif. Và tiếp theo là cái vùng ở bên dưới là vùng mô liên kết. Donc retenez bien ça, les trois étages, en fait, avec le tissu conjonctif ici, qui va être géré par le profil subcritique, l'épithélium par le profil critique, et cette zone ici, qui va nous donner l'esthétique de nos collets. Thì như vậy chúng ta có ba vùng, vùng dưới cùng là vùng mô liên kết, tiếp theo là cái vùng vĩ mô và cuối cùng là cái vùng 1 mm ở trên nướu. Et tout notre travail va être entre ces deux profils. C'est ce que l'on appelle l'espace libre. Và cái công việc của mình là phải làm sao để tạo được cái vùng gọi là vùng tự do, là gồm hai cái vùng sâu nhất. Donc ce profil critique, c'est lui qui va soutenir et pérenniser notre margine, donc notre gencive marginale. Thì cái vùng màu vàng á, nó sẽ tạo ra cái độ bền chắc, độ chắc của cái nướu viền. Quant au profil subcritique, il va soutenir, pérenniser nos tissus mous. Cái vùng bên dưới là vùng mô liên kết á, thì nó cũng tạo ra cái độ chắc của nướu quanh nhâm gan, mô mềm quanh nhâm gan. Suivant sa couleur, nous allons pouvoir modifier la couleur gingivale par translucidité. Nó sẽ có một cái màu nướu, nó có cái độ trong của cái màu nướu. Et bien sûr, il assure la transition entre la gencive marginale et le col de l'implant. Và nó chuyển tiếp từ cái mô nướu bên trên cho tới cái cổ implant. Donc ce que nous allons essayer de voir en fait aujourd'hui, c'est essayer de réfléchir comment nous allons pouvoir manager ces différentes zones pour arriver à un profil idéal. Như vậy mình phải làm sao để mình có được cái vùng loe của nướu thật là lý tưởng. Il est très important en fait de savoir que ce profil d'émergence, il n'y a aucun consensus. Thật ra là để mà có được cái vùng này lý tưởng thì không có cái sự đồng thuận nào ở đây hết. Donc nous allons réfléchir ensemble. Do đó là mình phải suy nghĩ. La première chose, ça va être cette muqueuse périimplantaire que nous allons devoir gérer. Elle est donc constituée de l'épithélium et d'un tissu conjonctif. Thì mình sẽ coi cái mô mềm xung quanh implant thì nó sẽ gồm hai phần, một phần là vĩ mô và một phần là mô liên kết. Il est semblable aux dents naturelles, Nó tương tự như ở trên răng thật. sauf que les fibres de collagène tout autour sont circulaires. Trừ cái chuyện là những sợi collagen xung quanh cổ răng nó dạng sợi collagen tròn. Le tissu conjonctif, quant à lui, est faible en fibroblastes. Nó ít các tế bào sợi. Donc c'est une gencive qui va être extrêmement fibreuse, pas cellulaire, plutôt fibreuse. Như vậy cái vùng này nó nhiều sợi và nó ít tế bào sợi. Hop là, et pardon. Et cette gencive que l'on a autour de l'implant, nous allons dire qu'elle est attachée, elle n'est pas attachée, elle est adhérente. Thì cái vùng này nó không có bám vào mà nó chỉ tựa vào thôi. Une gencive attachée, c'est ce que vous avez autour des dents, en paro. Ở trên răng thật á, răng tự nhiên á, thì cái vùng này
puisque nous avons des fibres qui vont être perpendiculaires, chose qui n'existe pas autour de l'implant. Và ở trên răng thật thì có những cái sợi gọi là sợi vuông góc với nhú, nhưng mà trên lên thì không có những cái sợi như vậy. Donc ce profil, d'abord, parlons du profil subcritique. Rồi tiếp theo là cái vùng. Ce profil subcritique, nous allons pouvoir le concevoir de trois manières différentes. Droit, concave ou convexe. Thì cái vùng loe của nướu nó sẽ có ba dạng, nó là lồi, lõm hoặc là phẳng. Et autant que faire se peut, nous allons essayer de le garder concave. Thì chúng ta nghĩ là có thể là nó lõm. Pourquoi? Parce qu'un profil concave va réduire le risque de récession gingivale. Thì có thể là nó lõm thì nó sẽ giảm cái độ tụt nướu, cái khả năng tụt nướu. Il va augmenter le volume de tissu mou disponible. Và nó có thể là tăng cái thể tích nướu nhiều nhất. Vous voyez qu'ici, je vais avoir beaucoup plus d'épaisseur. Je vais avoir beaucoup plus d'épaisseur si mon profil est concave plutôt que convexe. Thì ở đây mình thấy là cái màu xanh đất đây là nó lõm, có nghĩa là lõm trên lên đó, trên cái phụ hình đó. Et la distance entre un profil qui est droit et un profil qui est convexe, du moment que je fais une courbe, je vais allonger, augmenter la distance entre le col et le rebord gingival. Thì nếu như mà cái đường màu xanh đó thì mình sẽ thấy là so với cái đường thẳng đó, nó sẽ có cái độ tiếp xúc giữa nướu với lại cái phụ hình nó nhiều hơn. Donc j'aurai encore plus de barrières biologiques. Như vậy là mình sẽ có được cái hàng rào nó nhiều hơn đó, nó tốt hơn là cái thẳng. Le profil critique. Le profil critique, quant à lui, il va se retrouver ici, donc en jaune, d'accord? Et son but est de reproduire le profil du collet de la dent naturelle. Thì cái vùng màu vàng là cái vùng mà chúng ta làm sao để mình có thể tái tạo được giống như là trên răng thật. Nous allons avoir donc ce profil est une zone extrêmement sensible puisqu'elle va servir de transition entre ce qui se passe sous la gencive et ce qui se passe sur la gencive. Thì cái vùng này là vùng rất quan trọng bởi vì nó là cái vùng ta nhớ giữa vùng dưới nướu và vùng trên nướu. Donc nous aurons l'obligation d'avoir un profil qui sera convexe et non pas concave, jamais concave, pour faire cette barrière marginale. Thì cái vùng này nó phải là lồi và không bao giờ nó được lõm. Cependant, ça, tout ce que je viens de vous décrire, c'est dans l'hypothèse que mon implant a été placé idéalement. Thì những cái gì mà tôi vừa nói với các anh chị nó là dựa trên cơ sở là chúng ta có thể đặt một implant lý tưởng. Hier, le docteur Molia vous a montré que, avec la chirurgie guidée, nous pouvons placer notre implant par rapport à la prothèse. Hôm qua thầy đã dạy cho mình là chúng ta có thể bằng cái kế hoạch phẫu thuật đặt được một cái implant mà nó phù hợp với kế hoạch của phần bên trên. Et c'est là que la chirurgie guidée va prendre tout son sens. Donc si l'implant est mal placé, si mon implant est trop palatin, Nếu mà chúng ta đặt implant không có đúng vị trí, nó ở phía trong nhiều quá thì sao? ce profil subcritique va devoir devenir convexe. Thì ở cái vùng mà dưới nướu á, nó sẽ trở nên là nó phải lồi lên. Parce que j'ai besoin d'un soutien des tissus mous. Vous voyez, quand il est droit ou concave, mon tissu est dans le vide. Thì nếu như mà nó phẳng hoặc nó lõm á, thì nó không đỡ được cái phần nướu. Donc j'aurai une récession parce que je n'ai pas de soutien. Và như vậy là có thể nó bị tụt nướu bởi vì nó không có được nâng đỡ tốt. Quand l'implant est trop vestibulaire, là, je suis obligé de faire un profil encore
encore plus concave. Nếu như mà chúng ta đặt cái implant nó hơi đi ra ngoài so với cái phục hình thì bắt buộc là mình lại phải thiết kế cái vùng này nó còn lỏng hơn nữa. Alors bien sûr, sur l'illustration, j'ai exagéré. Thầy hơi lạc quá một chút. Parce que là, ce qui va se passer en plus de ça, c'est que je vais avoir une récession aussi de mon os. Thì với cái cấu trúc này thì nó sẽ tạo ra cái sự tụt nứt. Cependant, ici, avec ce profil concave, je vais diminuer les tensions au niveau de la gencive vestibulaire et je vais augmenter l'épaisseur disponible pour les tissus. Thì nếu mà cái thiết kế mà nó lỏng như thế này thì mình sẽ phải làm sao để tăng cái thể tích của mô hình. Ensuite, je vais juste vous expliquer brièvement une notion qui est importante, qui s'appelle la théorie de la sphère. Đây là một cái giả thuyết. Est-ce que vous en avez déjà entendu parler de ça? Mình có biết về cái lý thuyết này không ạ? Chưa ha? La théorie de la sphère, oui. Donc en fait, qu'est-ce que c'est la théorie de la sphère? La théorie de la sphère, c'est une... Vous avez une sphère. Lý thuyết về hình cầu, mình có một cái hình cầu. Sur cette sphère, je mets deux élastiques. Trên cái hình cầu này mình cột hai cái sợi thun. Si par exemple, ceci est une sphère, Đây là cái si je mets l'élastique ici et l'élastique ici, nếu mà mình để hai cái sợi thun ở hai vị trí này. que font ces élastiques? Notre tissu mou, nous avons des fibres circulaires, ils sont comme l'élastique. Okay? Thì những cái sợi nướu, sợi collagen xung quanh ổ răng nó giống như hai cái sợi thun này. Ils vont se diriger fatalement, lui vers le haut et lui vers le bas. Và những cái sợi ở trên thì nó sẽ có xu hướng nó co lên trên và Eh sợi bien. ở dưới thì nó co xuống dưới. Eh bien, c'est un petit peu ce qui se passe sur nos tissus. C'est ce qui se passe sur nos tissus. Thì ở trên thực tế là cái nướu ở xung quanh cái phần cổ răng nó cũng vậy đó. Si ma convexité ici est sous-gingivale, à votre avis, que va faire la gencive? Thì nếu mà cái phần dưới nướu nó lồi lên thì nó sẽ làm sao? Nó sẽ gây ra chuyện gì? Je vais avoir la gencive à ce niveau-là qui va revenir en fait sur ma couronne. Thì những cái sợi ở trung tâm trở xuống nó sẽ đi dịch chuyển về phía cổ răng, về phía thanh răng. Si par contre ma convexité se retrouve au-dessus, ici, de ma gencive, que va faire la gencive? Thì nếu như mà cái phần lồi nhất nó nằm ở ngay cái phần gai nướu thì nó sẽ tạo ra cái gì, làm cho cái nướu của mình sẽ như thế nào? Qu'est-ce qu'elle va faire, la gencive? Elle va provoquer une récession. C'est-à-dire que si ma convexité est là, je vais avoir la gencive qui va remonter. Thì nếu cái phần lồi đó nó cao lên thì cái nướu của mình nó sẽ bị tụt xuống. Voilà, c'est ce qui s'appelle en fait la théorie de la sphère. Donc, à votre avis, quelle est la meilleure position convexe? Elle doit être où? Ma convexité, elle doit être où? Thì theo cái lý thuyết của hình cầu như vậy thì mình nghĩ là cái độ lồi của vùng này nó sẽ lý tưởng nhất là ở vị trí nào ạ? Các chị nghĩ đó vị trí nào? Facile. Càng sát cổ implant càng tốt hả? Phải không? Hay là sát cổ implant? Sát với implant càng tốt hay sao? Non, allez-y, justement, le but c'est de réfléchir. On est en train d'élaborer le meilleur profil que l'on puisse avoir. Cái độ lồi của vùng màu đỏ đó. Cái lồi nhất đó, của cái vùng màu đỏ.
proche du col de l'implant. Si j'ai, donc vous voulez mettre la convexité, pas ici, mais ici. C'est ça? D'accord. Si je suis ici. Nếu mà thầy ở đó, cái độ lồi nhất ở đó. Si je mets ma convexité ici, à votre avis, effectivement, je vais avoir le soutien gingival, la gencive va partir vers le bas. Très bien, ça c'est super. Mais n'oubliez pas que j'ai l'élastique du haut aussi. Si je me mets à ce niveau-là, qu'est-ce qui va se passer? C'est l'os qui va partir dans l'autre sens. Thì nếu như mà cái phần lồi á, nó nằm ở cái chỗ cổ răng á, thì mình còn xương ở chỗ đó, cái mình nhớ là nó có những cái sợi bên trên nữa, chứ không phải là cái sợi bên dưới nữa. Có nghĩa là cái điểm lồi tối đa, lồi nhất nó nằm ở đây, thì nó có những cái sợi ở dưới thì nó siết lại ở vùng cổ răng. Nhưng mà có những cái sợi cao ở trên cái phần lồi tối đa đó, thì nó sẽ bật ra phía bên trên, thì như vậy nó sẽ làm yêu xương. Ceux qui posent des implants, donc je crois qu'il y a vous trois, c'est ça, mais peut-être on a de nouveaux étudiants aujourd'hui. Quand vous faites des couronnes sur un plan, quand je viens mettre une vis de cicatrisation sur un plan, lors d'un deuxième temps chirurgical, qui est trop basse, qu'est-ce qui se passe? Thầy đặt câu hỏi là cho những ai đã từng đặt implant hoặc là cho cả lớp mình suy nghĩ một chút ha. Nếu như mà khi mà mình làm cái thì thứ hai, có nghĩa là mình làm phục hình trên implant, khi mình tháo cái nắp đền hương ra để làm phục hình, thì đối với những cái implant mà mình đặt sâu dưới cái bào xương á, thì có việc gì nó sẽ xảy ra? C'est l'os qui empêche Vous empêchez effectivement, on n'arrive pas à visser parce qu'on est bloqué ici. Qu'est-ce qui dit votre patient? J'ai mal. Qu'est-ce qui se passe? C'est une inflammation par ischémie. Thì khi mà nếu trong trường hợp đó, mình sẽ không có đặt được cái phục hình xuống sát, và lúc mà mình cố gắng mình viết vô thì bệnh nhân sẽ kêu đau, bệnh nhân kêu đau, thì cái đau đó là do cái thiếu máu. Et cette inflammation par ischémie, si on le laisse comme ça, bon déjà notre patient a toujours mal, d'accord? Mais qu'est-ce qui se passe? J'ai eu une fonte osseuse. Thì nếu mà mình cứ để vậy, mình ví dụ như là mình cứ để vậy cho bệnh nhân á, thì bệnh nhân đương nhiên là bệnh nhân sẽ tiếp tục đau rồi, nhưng mà cái điều gì nó sẽ xảy ra tiếp theo? Voilà, donc qu'est-ce que l'on fait? On met une vis qui est plus haute pour ne plus être ici, mais là. Et c'est la première conséquence, c'est que le patient, ça fait mal au patient. Oui. Et deuxièmement, c'est quoi? C'est comme l'os. Ah ben on fait une résorption osseuse. C'est l'os qui s'en va. Si on le laisse, au bout de... Vous lui mettez une vis de cicatrisation qui est un petit peu courte, vous dites ah il a mal, bon c'est pas grave, je vais vous donner une petite anti-inflammatoire. Au bout de 15 jours, vous êtes monté déjà. Ça va vite. Thì thứ nhất là bệnh nhân đau, thứ hai là nó sẽ làm tiêu xương, bởi vì nó sẽ gây ra thiếu máu. Ok? Ça va pour vous ce concept? Voilà. Le but c'est d'essayer de vous donner des petites clés que vous allez garder quand vous allez concevoir vos prothèses. Et donc à la fin, c'est... Et on va y venir. On va y venir. D'accord? Là on est en train vraiment de réfléchir. Donc, si vous voulez, une dernière chose en fait qu'il faut connaître, c'est quand on essaie de travailler sur les profils gingivaux, ce sont les travaux de Rompel. Thì có nhiều tác giả làm việc với cái để làm sao mà mình có được cái độ loen đúng lý tưởng, thì có một cái tác giả là Rompel. Est-ce que vous connaissez ça, les travaux de Rompel? Có ai biết là các ông này không ạ? Non. Bon. Je vais essayer aussi, j'ai essayé de vous le simplifier en fait au maximum, d'accord? Et vous allez, enfin, surtout n'hésitez pas. Alors, qu'est-ce qu'il a fait Rompel? Rompel. Rồi, tác giả này ông làm gì? Il a essayé en fait d'évaluer la stabilité verticale des tissus mous sur des piliers transmuqueux qui étaient de Nobel, avec des connexions internes. Voilà l'implant, comment il était. Thì ông sẽ đánh giá cái độ ổn định theo
Et cet implant, phụ hình và et cet implant, en fait, il avait comme profil, vous voyez, quelque chose comme ça, comme c'était un pilier en fait qui était un monobloc. Et ici, il y avait cette énorme concavité, puis une convexité, sauf que la concavité, il avait fait exprès, sur cet implant, était très grande. Il avait forcé la concavité. thì cái vùng này là cái vùng mà quanh cổ cái trụ phục hình đó, thì đầu tiên là cái phần sát với implant, tiếp xúc với implant thì nó rất là lõm, và sau đó tới cái vùng lồi. Donc en fait, à votre avis, quand vous voyez ça, ça vous rappelle pas quelque chose au niveau du dessin, ça? Non, mais au niveau des illustrations que l'on a vues. Thì khi mà mình nhìn thấy cái hình thể, cái dạng như vậy thì mình liên tưởng đến cái gì? Donc, ici, ce que vous voyez en fait, qui est concave, à votre avis, c'est qui? C'est le profil convexe ou concave? Pardon. Ce que vous voyez concave, c'est le profil critique ou le profil subcritique? Ça correspondrait à quoi? Thì cái vùng này á, nó sẽ tương ứng với cái vùng nào? Vùng dưới nướu hay là vùng trên nướu? Vùng dưới nướu mà dưới vùng mô liên kết á, hay là cái vùng biểu mô? Cái vùng đỏ là vùng mô liên kết ha. C'est Subcritique, exactement, d'accord? Et cette convexité, ça me rappelle bien sûr le profil critique. Và cái vùng lồi đó nó sẽ tương ứng với cái vùng biểu mô. Sauf que sur bon nombre de patients, avec ce type d'implant, il s'est aperçu que la stabilité des tissus dans le temps ne bougeait pas. Thì với cái thiết kế này thì cái độ ổn định của mô mềm theo thời gian nó rất là tốt. Donc maintenant que vous avez toutes ces notions, eh bien vous allez me proposer le profil qui vous paraît idéal. Comment je dois structurer mon profil ici pour avoir le meilleur environnement péri-implantaire. Và với những cái kết quả đó thì mình quay lại ở trên cái phục hình trên implant của mình, thì mình sẽ thiết kế như thế nào để mình có được cái vùng cổ tốt nhất. Dans le cas d'un implant, bien sûr, qui est posé comme il faut. Đương nhiên là trong trường hợp mà cái implant được đặt đúng. Allez-y, essayez de me dire d'abord qu'est-ce qui peut se passer en vestibulaire et en palatin. Rồi bây giờ ở phía ngoài thì sao, phía trong thì sao ạ? Và être concave Oui, au niveau du rouge. oui, Et après, c'est convexe au niveau de jaune. oui. Et au niveau palatin? Phía trong thì sao, cũng giống vậy không? Phía trong thì sao cũng được hả? Vẫn lồi. Rồi một ý kiến là chị Thuận nói vẫn lồi. Bạn này nói là giống như phía ngoài. Để yên như vậy là sao? Là thẳng hả? Lồi nhẹ hay sao? Ok. Dans le palatin, c'est comme légèrement convexe. Légèrement. Comme ça. Ouais. Mais D'accord. légèrement, pas trop. Légèrement, ok. Pourquoi vous voulez le faire convexe? Tại sao mình làm lồi ạ? Je te le défie trop. Tại sao mình làm Pourquoi vous avez envie de le faire convexe? Allez-y. tại sao mình làm lồi để tỉnh ngủ đi. Nói chung là không có lý do gì hết, chỉ muốn vậy thôi. Parce que là, je l'ai fait un peu convexe sur la photo, c'est ça? C'est comme la photo. C'est comme la photo? D'accord. Est-ce que vos couronnes sur un plan, aujourd'hui, ressemblent à ça? Thì có phải là cái phục hình trên implant của mình hiện tại á, nó giống như vậy không? Honnêtement, ça ressemble à ça. D'accord. Est-ce que, avec tout ce que je vous ai expliqué, vous avez envie de continuer comme ça? Sau khi mà thầy giải thích xong rồi thì mình vẫn muốn để nó như vậy hả?
Dites-moi. Vậy vậy cái gì? Chỗ này là sứ, chỗ này là cái trụ nó chắc cái hồ luôn. Bên bên này chỗ đó là bên bên mà nó có gì đâu sứ. Cái đó là cái độ lê của cái bên bên á, nó không có gì hết. Et là c'est sur la prothèse ou bien c'est sur le pilier, sur l'abattement, c'est le profil. Alors, le profil d'émergence, effectivement, c'est le pilier plus votre couronne. D'accord? Attention, je parle vraiment, là, on parle de l'ensemble de tout ce qui se passe au-dessus de l'implant. Là-dessus, vous avez le pilier ou la tibase et ensuite votre céramique. Thì cái vùng mà thầy đang nói là cái vùng nú quanh cổ răng á, thì thầy chỉ nói tới cái hình thể của nó. Còn ở trong đó nó sẽ có hai phần, một phần ở bên dưới là cái abutment, cái trụ phục hình, và cái trên là cái phần nú. Cái giới hạn đó mình chưa nói tới nữa, mới chỉ nói tới cái hình thể của nó thôi. D'accord? Donc on parle vraiment de tout le profil, jusqu'en bas. Ok? Donc effectivement, quand on le fait un petit peu convexe, au niveau palatin, pour vous, quelle est la muqueuse? La différence de... C'est facile, hein? Essayons de réfléchir histologie. Bây giờ mình nhớ lại mô học một chút, xem thử là cái nú của mặt ngoài và nú mặt trong nó có khác gì nhau không? La différence entre votre muqueuse palatine et votre muqueuse vestibulaire, c'est quoi? C'est plus dense, Ouais. la gencive. Voilà, tout à fait. On est beaucoup plus fibreux, hein? D'accord? C'est là qu'on vient chercher nos greffons, là-bas, là où il y a marqué Calvé, hein? D'accord? Donc, effectivement, elle est beaucoup plus fibreuse. Une gencive qui est plus fibreuse ici, si je lui mets quelque chose de convexe, on va avoir la tibase, ok? Fatalement concave. Allez-y, allez-y. Thì cái nú ở mặt ngoài và mặt trong nó hơi khác nhau một chút. Nú mặt trong á, thì vùng cổ cái mình biết là nó có nhiều sợi hơn. Et si vous partez directement convexe, Nếu mà mình có một chút vùng lõm ở phía dưới và sau đó thì mình ngay lập tức mình cho nó lồi lên. là, j'ai ma sphère qui est là, d'accord? On voit que la convexité, elle arrive ici, ok? Rồi nó lồi tới ngay cái điểm. Donc par rapport à la théorie de la sphère, elle va aller où ma gencive? Nếu mà theo cái lý thuyết của hình cầu á, thì cái nú của mình nó Je sẽ suis đi là. đâu ạ? C'est la réception. À partir vers le haut, ok? Donc en fait, effectivement, si on réfléchit un petit peu, on va essayer de voir deux choses. Donc, en vestibulaire, il faut en fait que le profil subcritique soit exactement concave, avec une inversion de courbe pour avoir un profil critique convexe. Thì với cái suy luận như vậy á, thì đối với mặt ngoài á, thì ngay cái vùng dưới nú, vùng màu đỏ á, thì nó sẽ lõm, và tới cái vùng màu vàng, bắt đầu cái vùng màu vàng thì nó nổi lên. Ce qui veut dire que ici, je vais avoir tout l'espace de mes tissus mous. Thì như vậy mình sẽ có cái không gian cho nú. Et attention, cette convexité, elle est dans mon sulcus, elle est dans la gencive. Je suis au niveau épithélial. Và nó sẽ nằm ở cái vùng niêm mạc. Et comme ça, avec la théorie de la sphère, vous aurez vos tissus qui sont ici, qui sont juste en fait au-dessus de la courbure. Ça c'est très très fin, c'est de l'ordre de 0,5 mm, 1 mm. Et là, à ce moment-là, qu'est-ce qui va se passer? Votre gencive va venir vers le haut. Thì cái vùng lồi, cái vùng màu vàng á, nó là cái vùng lồi, mặc dù nó rất là nhỏ, nhưng mà theo cái lý thuyết của hình cầu á, với cái độ lồi đó nó sẽ làm cho những cái sợi nú ở bên trên á, nó sẽ đi lên trên, nó siết lại ở bên trên. Ok, donc ce profil critique, vraiment cette zone-là qui est jaune, elle doit être convexe, mais intrasulculaire. Thì như vậy á, là cuối cùng kết luận á, là cái vùng màu vàng là nó phải lồi và nó là
Et au niveau palatin, effectivement, on se retrouve en fait à peu près avec le même profil que vestibulaire. Sauf que comme la gencive est plus fine, on va avoir une concavité qui va être moins marquée. Thì tương tự như vậy, ở cái vùng cổ răng ở mặt trong thì nó cũng sẽ lõm ở cái vùng màu đỏ và nó lồi ở vùng màu vàng. Tuy nhiên là cái độ lõm ở vùng màu đỏ nó sẽ ít hơn, bởi vì cái nướu ở mặt trong nó mỏng hơn là mặt ngoài. Donc maintenant au niveau des faces proximales. Rồi ở vùng răng kẽ răng thì sao? Ici, eh bien, on va faire une concavité toujours pareille de la zone rouge. Donc là, on sera concave. Thì tương tự như vậy, cái vùng màu đỏ nó sẽ lõm. Et au niveau, là, le but des faces proximales, c'est d'essayer de garder mes papilles. On est d'accord? Và một cái điều quan trọng ở vùng răng, vùng kẽ răng đó, là chúng ta làm sao để mình có thể giữ được cái gai nướu. Et donc du coup, pareil, le profil critique va être convexe par-dessus en fait l'os. Là, c'est plus là qu'il faut regarder ici. Mais le profil critique est, comment dire, plus je vais gonfler mon profil critique, c'est-à-dire ici, plus je vais le pousser, plus cette théorie de la sphère va me permettre de remonter les papilles et d'avoir des papilles festonées. Thì cái vùng màu vàng đó, ở vùng kẽ răng đó, thì mình sẽ làm cho nó lồi và nó lồi nhất có thể, để mà nó sẽ đẩy cái nướu lên cái vùng gai nướu, làm cho cái gai nướu nó đẩy lên phía trên. Voilà. Có được cái gai nướu. Donc je vous laisse en fait ce tableau quelque part que vous reverrez en fait souvent, okay, qui va vous permettre en fait par rapport à la morphologie de l'implant, par rapport en fait où est-ce que vous êtes, à essayer d'avoir la meilleure anatomie possible de votre profil d'émergence. Thì đây là một cái bảng để cho mình thấy là cái vùng nào nó lồi, vùng nào phẳng, vùng nào nó lõm tùy theo cái plan phụ hình. Thì chữ nó nhỏ quá đọc không ra, về giờ sau cho các anh chị nha. Donc si on reprend le profil critique, lui il va être convexe 80% des cas, 90% des cas, sauf en interproximal où il peut devenir blanc si on n'a pas pris la place. Thì thứ nhất đó, là cái vùng màu đỏ đó, nó sẽ là lõm, vùng biểu mô nó sẽ lồi, trừ khi mà nó không có cái khoảng cách giữa hai răng thì nó sẽ phẳng. Et donc suite à tout ceci, on voit ce que je vais vous expliquer, c'est-à-dire que le profil subcritique, la face vestibulaire, elle va être suivant en fait la position de mon implant. Si la position est vestibulée, il faut qu'elle soit concave, position idéale, concave, et la position en fait linguale, il faut qu'elle soit convexe ou blanc. Thì ở cái vùng màu đỏ đó, đối với mặt ngoài á, thì nó sẽ lõm ở cái vùng màu đỏ, và lý tưởng là nó lõm rồi ở dưới lại lưỡi, mặt lưỡi nó cũng lõm luôn hoặc là phẳng. Pour les faces interproximales, légèrement concave ou droit, mais le but c'est d'essayer de tenir en fait mes tissus mous pour garder mes points de contact. Thì ở cái vùng kẽ răng đó thì làm sao để mình có thể giữ được cái nướu và có được gai nướu cho đến cái điểm mà gọi là điểm tiếp xúc giữa hai răng. Et donc au niveau de la face palatine, il faut qu'elle soit concave ou pas. Thì ở mặt trong á, thì nó có thể là nó lõm và nó phẳng. Đó là cái vùng màu đỏ. Et donc là, tout ce que vous avez en fait maintenant, il faut que vous le gardiez en tête, et à ça, tout ça, ce n'est pas au prothésiste de le décider. Thì tất cả những cái vùng này á, nó không phải là cái người kỹ thuật viên sẽ quyết định cái hình thể của nó. Il faut bien le dire avec le prothésiste que dès qu'il voit sa gencive, cette convexité doit se retrouver à 1 mm sous la fausse gencive. Thì chúng ta sẽ nói với lại C'est-à-dire le profil critique. thì chúng ta sẽ nói với lại cái người kỹ thuật viên á, là ngay cái vùng mà dưới nướu, cái vùng 1 mm dưới nướu đầu tiên nó phải lồi. Je vous remercie, c'était tout ce que je voulais vous faire en fait comme intro sur le profil d'émergence.
Thầy cảm ơn các anh chị đã làm tất cả những gì thầy đã nói về cái hình lên cái hình thể ở vùng cổ răng. Une dernière chose, alors j'ai ça. Cho em hỏi nếu mà mình muốn làm cái profile này mình làm trên cái của mình tặng hay là mình làm trên cái của chính thức hay là mình dựa vào cái healing của sẵn của hãng? Il y a deux questions là. Donc le profil d'émergence, ça va être sur le pilier, sur le abutment en fonction du choix de l'abutment de compagnie. C'est préfabriqué ou bien on doit être demandé, cuisiné comme on veut. En fait, j'avais oublié de la mettre autour. Donc en fait, effectivement, comme on a là, vous avez en fait ici, comme on a, pardon. Là, tout ce que je vous ai montré, c'est pour les implants où tout est cicatrisé. D'accord? Rồi thì thầy sẽ hồi nãy giờ thầy nói là về cái vùng cổ răng, cái hình thể của vùng cổ răng. Effectivement, au niveau des fournisseurs d'implants, vous avez en fait la tibase qui est là. D'accord? Thì mình sẽ có một cái phần trụ ở bên trong, cái abutment ở bên trong. Cette tibase, elle va être en fait ici, ça je vais plus et ici, en fait, les tibases, là, vous verrez que souvent les fournisseurs d'implants, ils ont des tibases plus ou moins larges. Thì cái abutment á, thì nó sẽ có những cái loại nó hẹp và nó rộng. Donc, à vous de voir, parce que il faut en fait que dans leur, comment dire, il faut que dans leur catalogue, en fait, vous ayez accès, surtout pour les zones esthétiques, à des tibases qui sont assez fines pour pouvoir nous gérer la partie céramique. Dạ vâng. Thì mình sẽ chọn cái abutment mà nó có cái vùng cổ răng đó, nó sẽ nhỏ đối với các răng vùng thẩm mỹ. D'accord? Comme ça, en fait, on pourra vraiment, ça nous laisse tout le loisir, d'accord, de travailler sur ce profil. Si par exemple, j'ai ici une tibase qui est un peu plus large. Để mình có không gian để mình làm cái sới thì nó sẽ thẩm mỹ hơn. Còn nếu như mà cái phần cổ abutment á, mà nó rộng ra như vậy. Oui, je vais en contester. Oui, pardon, le docteur Mollet me disait la différence entre une tibase et un pilier. Vous voyez ce que c'est? Mình hiểu được là cái trụ ở bên trong với lại là cái T-base. On va le traiter après, hein, mais là vous l'avez juste parce que sinon je ne peux pas répondre à la question. Voilà, on va parler. Là ici, effectivement, si j'ai la tibase qui est un petit peu plus large, je vais avoir en fait cette ischémie qui va se passer en fait sur l'os. C'est comme une vis de cicatrisation. Thì nếu mà có cái phần T-base nó rộng ra thì nó sẽ gây ra cái thiếu máu ở vùng đó. Donc effectivement, et c'est qui c'est qui a posé cette question? Oui, ben, très bien, parce que en fait, si vous voulez, effectivement, encore une fois, hier, je vous ai montré comment choisir son système implantaire par rapport à l'implant. Thì hôm qua thầy đã hướng dẫn cho mình cái cách mà mình để mình chọn implant. Mais effectivement, pour pousser les choses le plus loin possible, il faut aussi choisir son système implantaire par rapport à ce qu'il est possible de faire en prothèse. Nhưng mà mình còn phải chọn cái implant tùy theo cái hệ thống mà mình phục hình mà mình làm trên implant nữa. Là, j'ai des tibases de 4 mm, c'est pas possible, d'accord? Nếu mà cái phần T-base nó 5 mm thì chắc chắn là không nên rồi. Ok. Par contre, il y a quelque chose qui est possible de faire sur, par exemple, les tibases.
il y a quelque chose qui est possible de faire sur les piliers ou les T-bases. Thì mình có thể làm được cái gì đó cho trên cái T-base hoặc là cái trụ xếp hình. Si par exemple, toute cette région-là, entre ici et ici, je la gère sur la photo là, je la gère avec quoi? Thì cái vùng mà từ cái đoạn thầy chỉ cho tới cái tay thầy á, đó là cái vùng mà mình có thể thay đổi được nhờ vào cái khung hình cái mão. Je la gère avec quoi là? Thầy có cái gì ở đây ạ? La céramique. Avec la céramique, très bien. Si j'ai une petite base qui est un peu large, Nếu mà mình có cái T-base nó rộng qu'est-ce que je peux faire? thì mình có thể làm được cái gì? Ngoài cái T-base hả? Thì mình không có không gian để làm cái nữa. On n'a pas suffisant d'espace pour la céramique. Alors, oui, mais attention, essayez de comment je vais gérer mes convexités et mes concavités avec une petite base qui est trop large. Comment je fais? Parce que vous auriez une solution. En fait, tout simplement, je mets une petite base, cette limite-là, beaucoup plus haute. Ok? J'ai moins de céramique ici. Mais en fait, mon profil critique qui doit être convexe, ça va être le bord de ma petite base. Thì nếu mà mình có cái T-base mà nó kích thước nó lớn quá thì mình sẽ đặt cái giới hạn giữa phục hình với lại cái phần đó nó sẽ cao lên, và như vậy là cái phần lồi của cái vùng cổ răng là cái vùng màu đỏ màu vàng đó, nó sẽ cao lên trên. Vous comprenez? Mình hiểu hả? Regardez, je vais essayer de faire, donnez-moi 5 minutes. Rồi cho thầy 5 phút. Voilà, et ça. Thì nó là cái gì? Mais je sais Nó pas. tên khác Ouais. T-base. Si par exemple je prends voilà, j'ai là donc, on est d'accord, une petite base qui va être un peu plus large et plus haute. Rồi nếu mà mình có cái T-base mà nó cái kích thước nó lớn thì mình sẽ cho nó cao lên, cái giới hạn nó cao lên. Ok. Ici, cette petite base, qu'est-ce qui va se passer? En fait, je vais me retrouver ici, vous voyez, avec le profil critique, c'est-à-dire que là, elle est plus haute dans mon système implantaire. Ok? Thì cái phần cổ ở sát với bên cái phần đó nó phải cao lên, nó phải rộng ra. Elle est plus haute en fait dans mon système implantaire, mais
ici, je l'ai ma concavité. Nhưng mà cái vùng dưới đó Ok, có pareil một ici. cái lõm ở phía ngoài và phía trong. Sauf que quel est le problème? Quel est le problème? Cái vấn đề nó có thể là gì ạ? Nếu mà nó cao như vậy thì nó sao? Allez-y, on réfléchit. On est là pour réfléchir. On y va. Thì sao thì nó không có thẩm mỹ hả? Không, nó lõm rồi, nó lộ kim loại. Exactement. Si jamais en fait au bout de 10, 15 ans, les tissus deviennent plus fragiles en vieillissant, Thì khoảng 10-15 năm bắt đầu cái nướu nó lão hóa, bắt đầu tụt xuống. et si par exemple vous n'avez pas fait de greffe de conjonctif comme sur la photo, Thì nếu mà mình không có làm cái ghép giống như ở trên hình, qu'est-ce qui va se passer? Je vais avoir en fait la gencive qui va remonter un petit peu et je vais voir le bord de ma tibase. Si maintenant j'ai une tibase qui est adéquate, thì mình sẽ thấy cái nếu nó tụt xuống thì sẽ thấy cái phần kim loại. là si j'ai une petite récession, je reste quand même sur ma gencive. Nhưng mà nếu mà mình có cái T-base mà nó gắn lại á, thì nếu mà đưa Sur la cervique. xuống chút thì cũng không có thấy kim loại. Ok? Ok. Donc là, effectivement, là, je voulais juste vous montrer ça parce qu'on a vu effectivement que des implants qui étaient dans de l'os, que l'on a simulé. Si par contre, là, une extraction et implantation immédiate, pardon. Là, on est en fait dans le cas d'une extraction et implantation immédiate. Ở đây là mình đang ở một cái tình huống là nhổ răng cắm lên tức thì. J'ai mon implant, j'ai mon comblement osseux, et là j'ai mon tissu conjonctif que je suis venu greffer. Rồi mình có kim lăng, mình có cái khoảng hở do nhổ răng, rồi mình lấp đầy cái vật liệu lấp đầy, mình có cái mảnh ghép và mô liên kết. Et bien ici, la concavité que nous avons faite, qui est très marquée, Rồi va cái, me permettre de faire le logement de ce greffon. và cái vùng lõm rất là lõm ở cái phần này, nó sẽ tạo cái không gian để nó có thể đỡ được cái phần mô mềm mà mình vừa ghép. Si par exemple, ici, j'ai quelque chose, j'ai quelque chose de plus convexe, Rồi nếu mà mình có cái phần này nó lồi lên, ok? Si par exemple là, j'ai quelque chose de un peu plus convexe, nếu mà mình có cái je suis bloqué, thì chắc chắn là mình sẽ bị ok? Bon voilà, merci. nếu mà nó lồi lên thì nó không có đỡ được cái phần mô mềm ở bên dưới. C'est bon pour les questions? Allez. Donc je vais donc laisser le docteur Molia, donc Julien qui va venir qui va donc vous montrer toutes ces applications, mais cette fois en fait au niveau clinique. Voilà. Donc, c'est un peu séparer le travail. Le but c'était d'avoir une complémentarité. On s'est tapé tout le théorique, maintenant vous allez